Đây đâu, con biết đâu là bột nếp không? Bột nếp đây. Ô, cái này là cái bột à? Bột đấy là bột mì. Đây là Cái bột mì này mẹ đổ trông giống như núi lửa ý. bột ngô này. Bột ngô nghĩa là sao? Ở đây là đường. Bột ngô nghĩa là sao? Ăn đường này ăn được không? Suốt ngày chỉ ăn này. Thôi, biểu diễn xong rồi, bây giờ mình chọn thôi. Rồi này rồi đấy. Đúng rồi, đổ tất cả vào đấy. Lấy kiểu vậy. Bột ngô. Đúng rồi. Đổ vào đường cũng được đúng không? Con đổ đi. Cái này cũng đổ hết. Thế thì làm này. Rồi trộn đều vào nhau, được chưa? Đúng rồi. Bắt buộc. Được chưa? Rồi, bây giờ mẹ có một ca sữa ở đây. Đổ hết luôn. Đúng, 140ml sữa không đường, con đổ vào đi. Thế thì là sữa Đà Lạt Milk, con nhìn cái hình chữ rồi đấy. Con tưởng là không cho nước hoặc là sữa chứ. Con trộn đều lên đi. Rồi cho nó khô luôn à? Không, mình sẽ hấp nó lên đấy. Rồi cho nó nghỉ. Hấp nó lên rồi cho nó nghỉ đúng không? Rồi, hấp nó lên rồi sẽ để nó nguội. Nó nguội. Sao lại để cho nó nguội? Nó nguội thì mới làm tiếp được chứ. Oh, listen, honey, if I told you about the way that I felt, I wouldn't waste a minute if I had you all to myself. We'd be walking in the moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your walls come down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder. You can come and have it all with me if you want it, baby. If you got it bad like I got it bad for you. If you got it bad like I got it bad for you. Bây giờ thì mình sẽ đánh một quả trứng vào hỗn hợp bơ và đường. Để cho con đánh nhá. Được rồi đấy, cho vào được rồi. Con sợ nữa. Rồi. Con với đường thật là xui xẻo rồi. Sao lại xui xẻo? Bởi vì nó sẽ bị nuốt trứng rồi nó sẽ chết. Mon ơi, bây giờ dây bột cho mẹ. Nè, we are the restaurant. Ok. We are the restaurant. It's Đây. wow. Đầu tiên là con dây cacao cho mẹ này. Cao cao. Đây là bột cacao. Cao cao. Cacao. Cao. Đúng rồi. Đúng rồi. Bột cacao này nó cũng dính cái chất ấy. Cái ấy đúng không hả mẹ? Đấy, đúng rồi. Chất ấy là chất gì? Cái này đúng không? Cái này cũng có thể tan ra đúng không? Đúng rồi. Nếu mà lắc cái này thì nó sẽ trở lại như cái này đúng không? Lắc ra thì nó sẽ mịn. Mịn nghĩa là sao? Mịn tức là nó như này này, như này thì là gọi là mịn này. Thế. Mẹ đổ thêm cái này vào nha. Sao không cho con đổ? Đó. Mang cái dây đi. Đổ cái kia thì chẳng cho con đổ tí nào. Tí nữa rồi mình sẽ đổ hết. Màu trắng trộn với màu nâu là màu đen à? Màu trắng trộn với màu nâu mà lại ra màu đen. Thế Thế là- bảo con thế. Màu là- trắng với màu nâu thì sẽ ra màu nâu nhạt hơn. Thế à? Nó rồi. Wow, cái cục to khổng lồ chưa? Cho mọi người xem đi. Anh em ơi, ra đây xem nào cả chị em ơi. Nào, dây hết đi nào. Đổ luôn nhá. Không, Sao? mỏi tay chứ gì. Lười mày. Không phải lười đâu, cũng không phải mỏi tay mà là con thèm được đọc truyện Doraemon tập Thế không 3 ở lịch đổi ngày ý. Thế không hộ mẹ à?
Có chứ, thích mà. Này. Non. Ôi rồi, con đổ là ập xuống bây giờ. Mẹ, nào dưng. Mẹ đổ từng tí một. Đây là bột mì. Đấy, con lấy từng tí một đi. Thế vậy. Let me tell you about the way that I've been thinking about us. Yeah, you wanted honesty but couldn't find someone you could trust. So Có let nghĩa me là chúng ta sẽ nặn bánh. Đúng rồi. Đúng rồi. Mình sẽ nặn cái nhân này này. Nè. Bóng á. Mình sẽ lấy cái nhân này. Con thêm cả cái này. Con sẽ dùng thêm cả cái này. Ôi da. Đây đây. Không. Con không ăn nhân. Bánh mochi thì không cần cái này con ạ. Bánh mochi không cần cái này. Ê, nó cũng dính. Là tay con luôn. Không để cho nó về phép được à? Có. Mẹ thử cái này 20g. Ngon quá. Cái này cũng là 20g. Rồi cho cái nhân vào. Nhưng cho con kim nhân được không? Con tự lấy đi. Nhưng mà nó dính lắm đấy. Thật không? Thật. Ê, ổng tay quá. Thế. Đây cho con. Đây. Cái này cái gì? Đây, cho mẹ cho một chút nhân. Đưa cho con. Nó vẫn hơi nóng đấy. Em con bảo rồi cho nó hình, xoay cho nó hình tròn. Xoay nó hình tròn. Đưa đây xong để. Ơ, nóng nữa, ấm thế. Ừ thì tại vì mẹ làm cho nó hết nóng rồi. Eo ơi, tay mẹ mềm mà khi mẹ xoay hình tròn quá. Thế à? Lấy cho con kia. Xin chào. Xin chào anh em với cả mọi người. Anh em nè hả? Anh em ơi, chị em ơi, giải tán cái này thế nào? Làm đi. Đưa cho con cân nha. Con tự lấy đi. Thì để gần đây cho con lấy. Cái sô-cô-la chip này dễ thương không? Dễ thương không? Dễ thương không? Dễ thương. Mẹ làm con hỏi cho con xem đi. Là muốn thỏ á? Con Vâng. thỏ màu đen à? Con thấy con thỏ màu đen cũng được. Thỏ màu gì chả được. Đây, lấy cái này làm mũ nhá. Nào mũ nào. Đấy. Ý, xinh quá. Ơ, chiều cái mồm chưa? Nào, mẹ làm cái mồm nhá. Mồm kiểu gì đây ta? Mồm cười. Hoặc là mồm mếu xì.